Hãy thử tưởng tượng một kiểm ngân hàng trung ương nhưng mà không nằm trong mấy tòa nhà kính chọc trời ở Wall Street. Kiểu không có mấy người mặc vest đạo mạo thao túng đúng không? Chuẩn luôn. Thay vào đó thì nó được vận hành hoàn toàn bằng những dòng code tĩnh lặng trên một mạng lưới blockchain, nhưng mà nó lại đang kiểm soát tới hàng trăm triệu đô la thanh khoản mỗi ngày. Đó chính xác là bức tranh thực tế của tài chính phi tập trung hiện tại. Đúng vậy. Và trong buổi phân tích sâu hôm nay, chúng ta sẽ đặt lên bàn mổ một hiện tượng đang thu hút dòng tiền cực kỳ mạnh mẽ, đó là dự án Aerodrome Finance với mã token là AERO. Một cái tên đang rất nóng trong thời gian gần đây. Chắc chắn rồi. Nhiệm vụ của chuyên mục hôm nay rất rõ ràng. Chúng ta có trong tay một khối lượng lớn dữ liệu on-chain, các báo cáo phân tích kỹ thuật và cả những tin tức nền tảng vừa được tung ra. Và mục tiêu là cập nhật tình hình mới nhất, đồng thời đánh giá khách quan cái tiềm năng giá của AERO trong vài tháng tới. Chính xác. Nhìn lướt qua thị trường thì AERO đang giống như một trạm trung chuyển khổng lồ của mạng lưới Base. Kiểu như bất kỳ dòng tiền nào muốn sinh lời trên hệ sinh thái này dường như đều phải chảy qua nó. Nếu mà chỉ nhìn vào các con số bề mặt, thì sự chú ý của giới đầu tư dành cho AERO lúc này là hoàn toàn có cơ sở. Ý là khối lượng giao dịch tăng vọt đó hả? Đúng vậy. Chỉ trong vòng một tuần qua thôi, dữ liệu ghi nhận mức tăng vọt 22% của token này, đẩy giá giao dịch lên dao động quanh mức 0.56 đến 0.60 đô la. Kéo theo đó là sự bùng nổ về khối lượng giao dịch. Wow, một biểu đồ gần như là dựng đứng. Nhưng mà đứng trước một cú tăng như vậy, câu hỏi đầu tiên chúng ta phải giải quyết là liệu đây chỉ là đợt tăng giá theo cảm xúc FOMO hay nó thực sự được hậu thuẫn bởi nền tảng vững chắc? Đó chính là trọng tâm. Dòng tiền thị trường thì rất dễ dãi trong ngắn hạn nhưng lại cực kỳ tàn nhẫn trong dài hạn. Để biết giá sẽ đi về đâu, trước tiên chúng ta phải hiểu tại sao token này lại có giá trị. Chúng ta phải nhìn thẳng vào cỗ máy tạo tiền của nó. Được rồi, hãy cùng mổ xẻ điều này một chút. Dữ liệu từ các báo cáo cho thấy một con số khá choáng ngợp. Aerodrome đang chiếm khoảng 61% tổng khối lượng giao dịch DEX trên Base. Khối lượng giao dịch hàng ngày đạt khoảng 474 triệu đô la Mỹ, một con số cực kỳ ấn tượng đối với một sàn phi tập trung. Quá khủng! Và nó đã tạo ra hơn 522 triệu đô la tổng phí cộng dồn, trong đó là hơn 322 triệu đô la kể từ khi ra mắt. Nhưng cái điểm mấu chốt là 100% số phí này chảy về tay những người khóa token, hay còn gọi là VARO. Khoan đã, hãy giải thích một chút về cơ chế này. Chữ V ở đây mang ý nghĩa gì về mặt cấu trúc? Chữ V là viết tắt của Voter Escrowed. Nói nôm na là một cơ chế khóa tài sản có chủ đích. Tức là không phải mình cứ mua token AERO rồi để đó chờ tăng giá là được nhận phí. Không hề. Nhà đầu tư phải khóa token của mình vào hợp đồng thông minh trong một khoảng thời gian nhất định, có thể lên tới vài năm. Chấp nhận từ bỏ tính thanh khoản hoàn toàn. Đúng thế. Khi họ làm vậy, hệ thống sẽ cấp cho họ quyền biểu quyết và đặc biệt là quyền nhận 100% doanh thu từ phí giao dịch mà sàn tạo ra. À, hiểu rồi. Thay vì công ty giữ lại lợi nhuận, dòng tiền mặt thực tế được chia thẳng cho những người dám bỏ vốn nằm im. Một mô hình lợi nhuận thực rất hấp dẫn. Kiểu nó trói buộc lợi ích của nhà đầu tư với sự sống còn của dự án. Và tin tức mới nhất là Quỹ Phát triển Giao thức PGF vừa mua lại và khóa tối đa thêm 216.000 token AERO. Đưa tổng số token được mua lại và khóa lên gần 200 triệu. Nhiều người ví việc này giống như một công ty niêm yết liên tục mua lại cổ phiếu quỹ để tạo sự khan hiếm vậy. Chắc chắn là có tác động giảm cung lưu thông. Nhưng mà đợi đã, tôi có một phản biện ở đây. Lượng cung tối đa của AERO là vô hạn. Nó liên tục được in ra mỗi ngày để trả thưởng. Đó là một điểm gây tranh cãi rất lớn. Vậy thì việc khóa 200 triệu token kia có thực sự tạo ra cú hích không? Hay nó chỉ là muối bỏ bể so với lạm phát từ việc trả thưởng? Cái điều thú vị ở đây là dù tổng cung vô hạn, những dòng tiền thực từ phí giao dịch đang vượt trội và bù đắp được tốc độ pha loãng đó. Ý là tiền kiếm được nhiều hơn số token in ra. Đúng vậy. Khi doanh thu từ 474 triệu đô la giao dịch hàng ngày đủ lớn, việc mua lại từ thị trường mở và khóa tối đa giải quyết được hai bài toán. Thứ nhất là hút bớt nguồn cung trôi nổi đúng không? Chính xác, nó giảm áp lực bán. Thứ hai, nó tạo ra niềm tin dài hạn. Khi chính những người điều hành tự khóa vốn của mình trong nhiều năm, họ đang gửi đi tín hiệu đánh cược vào dòng tiền tương lai. Sự khan hiếm nhân tạo này là bệ phóng tốt, nhưng mà để giá bứt phá trong vài tháng tới, dự án cần một cú hích lớn về công nghệ. Và đó chính xác là những gì đang diễn ra trong tháng 7 này. Đây mới là phần thực sự thú vị này. Bản cập nhật Predictive Allocation hay phân bổ dự bán sắp ra mắt. Nó sẽ thay thế hoàn toàn mô hình bỏ phiếu hàng tuần hiện tại. Cơ chế cũ nghe có vẻ hơi thụ động. Người dùng dựa vào dữ liệu tuần trước để quyết định tuần này, tạo ra độ trễ. Vậy bản cập nhật này thay đổi điều gì? Nó biến hệ thống thành một thị trường dự đoán theo thời gian thực. Thuật toán sẽ nhắm dòng tiền thưởng vào các pool được dự báo là sẽ có nhu cầu cao trong tương lai. Dự kiến nó sẽ tăng hiệu quả sử dụng vốn lên tới 80%.
Thay vì phần phát dàn trải, hỏa lực sẽ tập trung vào đúng nơi, tạo ra nhiều phí nhất. Tối ưu hóa lợi nhuận tối đa. Nhưng tin tức về công nghệ chưa dừng lại ở đó. Còn một thương vụ sáp nhập siêu khủng mang tên Aero Mega Merger. Đây là một nước đi chiến lược cực kỳ lớn. Aerodrome trên mạng lưới Base sẽ sáp nhập với Velodrome trên mạng lưới Optivism. Trở thành một trung tâm thanh khoản duy nhất mang tên Aero, chạy trên MetaDex 03. Tại sao họ lại phải sáp nhập khi cả hai đang làm tốt? Để giải quyết bài toán phân mảnh thanh khoản, hãy thử tưởng tượng thanh khoản bị xé lẻ ở hai mạng lưới khác nhau. Khi có một lệnh giao dịch lớn, nó sẽ gây trượt giá nghiêm trọng. Gom các vũng nước nhỏ thành một hồ chứa lớn để chứa được những con tàu lớn hơn. Đúng, hợp nhất Base và Optimism thành một thế lực đủ sức cạnh tranh sòng phẳng với Uniswap. Nhưng có một chi tiết cực kỳ đáng chú ý trong tài liệu. Người nắm giữ ARR sẽ nhận tới 94,5% tổng cung mới. Một tỷ lệ áp đảo. Con số 94,5% này gần như cho thấy Aerodrome đang nuốt chửng người anh em Velodrome, chứ không phải là sáp nhập ngang hàng. Tỷ lệ đó phản ánh rõ vị thế thống trị của Base so với Optimism ở thời điểm hiện tại. Dòng tiền thực tế đang chọn Base. Vậy là tin tách vĩ mô và nền tảng kỹ thuật đều đang gào thét tăng giá. Nhưng trên chiến trường thực tế, biểu đồ giá có đang phản ánh sự lạc quan này không? Hay phe gấu đang giăng bẫy? Đó là một cuộc giằng co rất khốc liệt. Đối với phe bò, kịch bản tích cực là giá đang quanh mức 0,56 đô la. Và họ cần phải giữ vững mốc hỗ trợ quan trọng 0,45 đến 0,49. Thế còn vùng kháng cự thì sao? Nếu phá vỡ được vùng kháng cự 0,60 đến 0,63 với khối lượng lớn, giá có thể tiến tới các mục tiêu cao hơn 0,67, 0,98 và xa hơn là 1,58 đô la. Tôi lại thấy vùng giá 0,60 đến 0,63 giống như một trạm thu phí trên đỉnh dốc vậy. Chiếc xe tải Arrow đang chở đầy hàng tốt, nhưng nếu không đủ đà vượt qua trạm này, nó sẽ bị trôi ngược về chân dốc, tức là vùng 0,49 đô la. Đúng rồi. Thực tế thì phe gấu đã chứng minh được sức mạnh khi giá 2 lần bị từ chối ở mức 0,60. Các nhà phân tích theo phương pháp Y-curve thậm chí còn cảnh báo đây có thể là giai đoạn phân phối. Giai đoạn phân phối, tức là Smart Money đang âm thầm xả hàng cho nhà đầu tư nhỏ lẻ hưng phấn vì tin tốt. Chính xác. Nếu đây thực sự là cái bẫy và giá đâm thủng mức sàn 0,54, kích hoạt vùng cắt lỗ cứng 0,285. Thì sao? Thì cấu trúc tăng giá sụp đổ hoàn toàn. Giá có thể rớt thẳng về 0,20 đến 0,25 đô la. Một rủi ro quá lớn. Và lại có một tin tức tức thời đổ thêm dầu vào lửa. Sự kiện mở khóa token vào ngày 9 tháng 7. Sự kiện này có phải là vết dầu loang làm trơn con rúc mà chúng ta vừa nói không? Kiểu, điều này đặt ra một câu hỏi cực kỳ quan trọng về lực cầu. Khi token mới được giải phóng, nó lập tức tạo áp lực bán. Khối lượng giao dịch hiện đang ở mức 34 đến 38 triệu đô la một ngày, là chỉ báo sống còn. Tức là nếu khối lượng sụt giảm trước ngày mở khóa, phe bán sẽ nắm quyền kiểm soát. Chắc chắn rồi, dòng tiền lớn đang gom hàng, nhưng họ cũng đang quan sát xem thị trường có hấp thụ nổi lượng cung mới này không. Vậy chốt lại thì tất cả những điều này có ý nghĩa gì đối với tương lai dài hạn của Ario? Chúng ta đã nói nhiều về vài tháng tới, nhưng các mô hình AI dự báo thế nào? Dữ liệu ở đây có một sự mâu thuẫn khá thú vị. Mô hình của CoinCodex dự báo giá trung bình cuối năm 2026 có thể giảm nhẹ về quanh mức 0,43 đô la. Giảm về 0,43. Nghe có vẻ khá ảm đạm so với những nâng cấp hiện tại. Nó thể hiện tâm lý trung lập hoặc sợ hãi ngắn hạn. Đúng, nhưng hãy nhìn vào dự phóng dài hạn. Nó lại cực kỳ bùng nổ. 2,15 đô la vào năm 2030 và thậm chí đạt mức 12,34 đô la vào năm 2046. Phóng tầm mắt đến tận 2046 thì hơi xa vời trong thế giới crypto này. Nhưng sự mâu thuẫn này chỉ ra điều gì? Tin tức cực kỳ tốt, biểu đồ lơ lửng ngã ba đường. Dự báo gần thì ảm đạm mà tương lai xa lại rực rỡ. Nếu mà chúng ta kết nối điều này với một bức tranh lớn hơn thì mọi thứ sẽ hợp lý. Aero có độ tương quan rất cao với Ethereum ở mức 0,946 và Bitcoin ở mức 0,931. Điều này có nghĩa là số phận của Aero gắn liền với chu kỳ vĩ mô của thị trường. Chính xác. Dù cho là các dự án tạo ra lợi nhuận thực như Aero, biến động giá ngắn hạn vẫn bị chi phối bởi Bitcoin halving hay sự chấp thuận ETF. Nhưng về dài hạn thì sao? Về dài hạn, việc độc chiếm thanh khoản của mạng lưới Base sẽ là động lực tăng trưởng cốt lõi không thể chối cãi. Nhìn chung thì Aero đang đứng trước một điểm xoay trục lịch sử với bản cập nhật Predictive Allocation và vụ sáp nhập Iron. Trong vài tháng tới, cái mức cản 0,63 đô la chính là ranh giới sống còn. Vượt qua được nó là một đợt bứt phá lên gần 1 đô la, không thì sẽ là một cú chật dài về mức hỗ trợ 0,49. Trước khi kết thúc, có một suy nghĩ này cứ quanh quẩn trong đầu tôi. Suy nghĩ gì vậy? Với bản cập nhật Predictive Allocation,
Aerodrome đang biến thanh khoản thành một dạng thị trường dự đoán. Thuật toán tự động tìm kiếm nơi có nhu cầu cao. Đúng thế. Liệu điều này có châm ngòi cho một cuộc cách mạng mới, nơi các sàn giao dịch phi tập trung trong tương lai sẽ không chỉ là nơi hoán đổi token thụ động nữa, mà hoạt động giống hệt như những quỹ phòng hộ được điều khiển bằng AI, tự động luân chuyển vốn để săn lùng lợi nhuận. Đó thực sự là một góc nhìn cực kỳ đáng suy ngẫm cho tương lai của DeFi. Hãy cứ giữ lấy câu hỏi mở đó. Cảm ơn những ai đang theo dõi đã đồng hành cùng chúng ta trong buổi mổ xẻ dữ liệu hôm nay. Hãy tiếp tục học hỏi và tự nghiên cứu thật kỹ trước mọi quyết định đầu tư. Hẹn gặp lại trong những chuyên mục tiếp theo.